Đừng. Bà già này, đánh cho ta đến mất. Còn đứa này, nhẹ tay thôi. Vâng. Dừng tay. Ai dám động đậy, ta sẽ băm hắn thành trăm mảnh. Mẹ không sao chứ? Tên phế vật này đến thật đúng lúc. Đây là giấy chuyển nhượng nhà tổ của nhà ngươi. Biết điều thì mau giao giấy tờ nhà đất ra đây. Giấy chuyển nhượng. Người nhà họ Ngô chúng tôi tuyệt đối không bán nhà tổ. Ngươi lấy đâu ra giấy chuyển nhượng? Kim thiếu, tôi đến rồi. Anh nói với cậu ta đi. Căn nhà này bây giờ có phải là của tôi không? Được rồi. Này, Ngô Phàm, cha cậu bây giờ đã mất rồi. Nhà các người cũng không có trưởng bối nào làm chủ được. Ta đây sẽ làm chủ. Đưa nhà tổ của nhà cậu cho Kim thiếu. Ta khuyên cậu nên nhanh chóng lấy giấy tờ nhà đất ra, đừng làm lỡ dở việc của người ta. Lúc cha tôi bệnh nặng, ông nói muốn đoạn tuyệt quan hệ với chúng tôi. Bây giờ lại thay chúng tôi làm chủ, bán nhà tổ của chúng tôi cho tên phế vật đã hại mất cha tôi. Nhị thúc, ông còn là người nữa không? Ta, Ngô lão nhị, công việc của con cái nhà ngươi còn muốn nữa không? Cái thân thể của cha cậu, ông ta sớm muộn gì cũng mất, sao có thể trách Kim thiếu được? Loại phế vật như cậu, nếu không có Kim thiếu, cha cậu đáng mất, thì ông ta vẫn phải mất. Ta bây giờ chính là trưởng bối của nhà họ Ngô. Căn nhà tổ này ta nói bán cho nhà họ Kim thì nhất định phải bán. Ngô Phàm, ta nói cho ngươi biết, căn nhà tổ này hôm nay ngươi không muốn phá cũng phải phá. Ta không chỉ phá, ta còn muốn biến nơi này thành nhà vệ sinh công cộng, sau đó lấy mấy cái bài vị đó đem tất cả đi lấp hố phân. Kim Vũ, ta cũng nói cho ngươi biết, ngươi dám động vào nhà tổ của ta một chút, ta sẽ cho ngươi sống không yên thân, sống không bằng mất. Ngươi khẩu khí thật lớn. Ngươi tưởng ta không điều tra sao? Ngươi căn bản không có bất kỳ quan hệ nào có thể leo lên được Triệu thủ phủ. Ngày hôm đó căn bản chỉ là một hiểu lầm. Bây giờ ta làm thịt ngươi, cũng không có bất kỳ người nào có thể làm gì được ta nửa phần. Trong mắt ngươi còn có Vương Pháp không? Vương Pháp? Lão tử chính là Vương Pháp. Các người chỉ biết ta là người nhà họ Kim, nhưng lại không biết ta là quản lý của Thương hội Thanh Long. Dựa vào Thương hội Thanh Long, ai dám động vào ta? Thương hội Thanh Long chính là cái Thương hội Thanh Long nắm giữ tất cả các đầu mối kinh tế ở Hải Thành. Nghe nói Thương hội Thanh Long đó có thể một tay che trời. Ai mà đắc tội với Thương hội Thanh Long thì ở Hải Thành thì không thể ở lại một khắc nào. Tên tiểu tử thối nhà ngươi còn không mau quỳ xuống. Nếu chọc giận Thương hội Thanh Long, đừng nói là ngươi, mà chính là cả thôn Ngô gia chúng ta đều sẽ bị liên lụy. Thương hội Thanh Long đó chính là thương hội lớn nhất, uy tín nhất Hải Thành. Ai dám chọc vào, ngươi hãy mau quỳ xuống, giao tổ trạch nhà ngươi cho Kim thiếu đi. Đừng liên lụy đến bọn ta. Chỉ là một thương hội nho nhỏ. Kim Vũ, ngươi đến thu nhà tổ của ta. Thương hội Thanh Long có biết không? Hỗn xược. Nho nhỏ sao? Ngươi vậy mà dám không coi Thương hội Thanh Long ra cái thá gì? Dám nói năng hỗn xược, ngươi tính là thứ gì? Một căn nhà quê mùa của ngươi, ta phá thì phá thôi, còn phải xin chỉ thị của trưởng lão Thương hội sao? Phá tổ trạch nhà các người là chuyện nhỏ, nhưng mà ngươi bây giờ là không coi huynh đệ Thương hội Thanh Long của ta ra cái giống ôn gì, đây mới là chuyện lớn. Có cần không ta gọi huynh đệ Thương hội Thanh Long của ta đến đây để toàn bộ thôn Ngô gia các người đến xem thực lực của bọn ta, rồi phán xét có xứng hay không? Kim thiếu, những lời vừa rồi đều là tên phế vật này nói. Ngô Phàm, tên phế vật này, hắn tội đáng mất vạn lần. Với chúng tôi chẳng có chút quan hệ nào. Thương hội Thanh Long muốn tìm thì cứ tìm hắn, nhất định đừng có liên quan đến bất kỳ ai khác. Chúng tôi đều vô tội. Đúng vậy, phế vật, ngươi còn không mau lại đây quỳ xuống, mau giao đất cho Kim thiếu. Ngươi thật sự muốn cả thôn chúng ta cùng ngươi chôn cùng sao? Nhanh lên. Nghe nói Thương hội Thanh Long này không dễ chọc. Mẹ sợ. Mẹ, không sao, để con xử lý. Cậu nói mình dựa vào Thương hội Thanh Long
Những chuyện cậu làm này, Thương hội Thanh Long có biết không? Dĩ nhiên. Hơn nữa, việc biến nhà tổ của ngươi thành nhà vệ sinh công cộng cũng là ý của thương hội. Ngươi muốn thế nào? Chống lại thương hội sao? Thương hội Thanh Long tuy là thế lực lớn nhất Hải Thành, một tay che trời, nhưng nó cũng là một thương hội kinh doanh chính đáng. Sao đến miệng cậu lại giống như xã hội đen vậy? Muốn nhà tổ của tôi cũng được, nhưng phải để hội trưởng đích thân đến nói chuyện. Ngươi nói cái gì? Hội trưởng? Tôi quên mất. Với thân phận như cậu, một kẻ nhỏ bé như cậu, làm sao có thể có số điện thoại của hội trưởng chứ? Tôi có đó. Ngươi nói ngươi có số của hội trưởng sao? Ngươi sẽ không thật sự quen biết hắn đấy chứ? Ta cầu xin ngươi, ngàn vạn lần đừng gọi điện thoại, ta bây giờ rất sợ đó. Không tệ. Thương hội Thanh Long chúng ta bây giờ càng ngày càng phát đạt. Mọi người hãy cố gắng làm việc nhé. Tất cả đều là nhờ công lãnh đạo của hội trưởng. Ai đây? Điện thoại kết nối rồi, nghe đi. Alo, Triệu Khánh Long phải không? Tôi là Ngô Phàm. Anh bây giờ đến đây một chuyến, còn diễn sao? Diễn đến nghiện rồi sao? Người thật sự coi ta là một đứa trẻ ngây thơ sao? Triệu hội trưởng là người như thế nào? Đó là người mà loại người như ngươi có thể tiếp xúc sao? Dám trực tiếp gọi đại danh của Triệu hội trưởng. Ta thấy ngươi thật sự chán sống. Ăn bát cơm chó này đi. Cậu là cái thá gì? Lão gia nhà ngươi đã mất rồi. Ngươi nghĩ ta không thể trị được ngươi sao? Ta hình như nhớ hôm nay là ngày an táng lão già nhà ngươi phải không? Muốn làm gì? Đừng vội, ta biết ngươi là một đứa con hiếu thảo, cho nên hôm nay đặc biệt đến tiễn cha ngươi. Ngươi nói xem, nếu ta đập nát cái bình cho cốt này, để cha ngươi tan tác khắp nơi, hòa vào đất trời, chung sống với bụi đất, có được coi là tang lễ long trọng không? Kim Vũ, cậu dám động vào bình cho cốt này, tôi sẽ khiến cậu sớm không yên thân. Vừa rồi không phải rất cứng rắn sao? Sao bây giờ lại biết sợ rồi? Ta vừa mới nói rồi, bảo ngươi ăn bát cơm chó này. Ngươi không nghe, ta mới phải lấy nó ra. Quả nhiên, vẫn là nó hữu dụng. Kim Vũ, tôi nói cho cậu biết, đặt bình cho cốt xuống cho tôi. Nếu không, tôi sẽ khiến cậu hối hận. Hối hận? Hôm nay ta muốn xem thử, rốt cuộc là cha ngươi cứng đầu, hay là cái miệng của ngươi cứng đầu. Người đâu? Ra tay. Dừng tay lại cho tôi. Ngô Phàm, ngươi mau quỳ xuống đi. Chỉ là một bát cơm chó thôi mà, ăn vào cũng có mất mạng đâu. Mau ăn đi. Cái bình cho cốt này mà rơi xuống thì có muốn nhặt cũng không nhặt nổi đâu. Kim thiếu gia, giữa thanh thiên bạch nhật, Ngô Phàm, một nam nhi đường đường 7 thước, ngàn lần, vạn lần đừng bắt làm những chuyện như vậy. Ta van xin ngươi đấy. Vậy nếu không thì ngươi ăn, cậu dám sao? Kim Vũ, nếu ngươi không cho hắn ăn, vậy thì ngươi ăn đi. Kim Vũ, cậu dừng tay lại cho tôi sẽ lấy mạng cậu. Ngươi không cho bà ta ăn, vậy thì ngươi ăn. Nếu ngươi ăn không nổi, vậy ta sẽ đưa đến cho cha ngươi. Thêm chút hứng khởi cũng được. Cậu dừng tay lại cho tôi, ăn hay không? Tôi ăn. Đừng. Tôi ăn. Khoan đã, cậu phải quỳ xuống, khấu đầu cho tôi, rồi cầu xin tôi đồng ý rồi, cậu mới được ăn. Cậu tốt nhất mau lên, nếu không lát nữa cái bình cho cốt này rơi xuống đất trước, tôi mặc kệ đấy. Được. Dừng tay. Triệu hội trưởng, ngài, sao ngài lại tới đây? Tôi nghe nói cậu đang thay Thương hội Thanh Long thu hồi đất. Vâng. Đây là giấy chuyển nhượng. Thật ra, mảnh đất này đã được thu hồi từ lâu rồi. Hắn đã nhận tiền của chúng ta, kết quả lại không giao đất cho chúng ta, thậm chí còn công khai gọi thẳng tên ngài. Thật sự là không coi ngài ra gì, càng không coi Thương hội Thanh Long ra gì. Tôi đang thay ngài dạy dỗ hắn. Loại người này không dạy dỗ cho tốt, truyền ra ngoài chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến danh tiếng của thương hội. Không phải đâu, hội trưởng, sự việc không phải như vậy. Mảnh đất này là tổ trạch của Ngô gia,
cung phụng bài vị của tổ tiên Ngô gia. Sao có thể dễ dàng bán đi như vậy được? Hơn nữa, chúng tôi cũng chưa nhận tiền của thương hội Thanh Long. Còn tiện nhân này cầm miệng cho tôi, cái tên khốn nạn ngu ngốc này. Vậy mà dám cướp tổ trạch của người thừa kế lão Ngô. Đây là muốn mạng tôi mà. Triệu hội trưởng đã nổi giận rồi. Hôm nay cả thôn Ngô gia các người đều sẽ tiêu đời, chính là vì cậu. Vậy mà dám công khai xúc phạm thương hội Thanh Long. Cậu tiêu chắc rồi. Cậu thật to gan. Ngài đánh tôi làm gì? Rõ ràng là tên khốn nạn đó chiếm đất của chúng ta mà không chịu trả. Kim Vũ, lão tử trả lương cho cậu là để cho cậu kiếm tiền cho thương hội, chứ không phải để cậu mượn danh nghĩa thương hội ra ngoài hoành hành bá đạo, ức hiếp bá tính. Vâng hội trưởng. Cậu đó mới làm quan được mấy ngày mà cậu dám mượn danh nghĩa thương hội ra ngoài, muốn làm gì thì làm. Tôi thấy danh tiếng của thương hội Thanh Long trong cái xã hội hài hòa này chính là bị loại người cặn bã như cậu làm hỏng. Xin lỗi, tôi sai rồi. Xin lỗi hội trưởng. Tôi hỏi cậu, văn hóa doanh nghiệp của chúng ta là gì? Chúng ta có thứ này sao? Nào các cậu nói cho hắn biết. Tuân thủ, trung thực và nhân ái, xây dựng thương hội văn minh. Không phải. Từ bao giờ lại có thứ này? Hôm nay tôi sẽ cho cậu biết thế nào là văn hóa doanh nghiệp, thế nào là quy củ. Cho cậu làm sằng làm bậy. Xin lỗi, cho cậu chiếm nhà tổ của người ta. Tôi sai rồi. Xin lỗi, cho cậu ức hiếp đàn bà con gái. Tôi sai rồi. Hội trưởng, tôi sai rồi. Cho cậu đắc tội với Ngô gia. Kim Vũ, cậu hãy nhớ kỹ hôm nay. Nếu còn có lần sau, tôi sẽ ném cậu xuống sông cho cá ăn. Vâng, tôi sai rồi. Xin lỗi. Cái đó, mọi người, thật sự xin lỗi. Thương hội của tôi quá lớn, loại người gì cũng có. Tôi đại diện cho thương hội Thanh Long. Xin lỗi mọi người. Không, hội trưởng đại nhân, ngài quá khách sáo rồi. Hắn ta ép mẹ tôi ăn thức ăn cho chó, còn đập phá từ đường nhà chúng tôi. Bị đánh một trận là đủ rồi sao? Xin lỗi. Tiểu Phàm, Triệu hội trưởng đã đích thân dạy dỗ Kim Vũ rồi. Cứ như vậy bỏ qua đi. Chuyện là do hắn ta làm. Triệu hội trưởng xin lỗi thì không liên quan gì đến hắn ta nữa sao? Còn không mau xin lỗi người ta đi. Xin lỗi, tôi biết sai rồi. Khấu đầu xin lỗi. Xin lỗi. Ngô tiên sinh, xin lỗi. Ngô lão phu nhân, xin lỗi. Ngài thấy như vậy được không? Không đủ. Hắn ta đang làm cái gì vậy? Người ta đường đường là hội trưởng hội Thanh Long. Người ta đã bỏ mặt mũi xuống, thành tâm xin lỗi rồi. Hắn còn được voi đòi tiên nữa. Đúng vậy. Cũng không tự xem mình là cái thá gì. Cái kia, Ngô tổng, ở đây là 5 triệu, coi như là Kim Vũ bồi thường tinh thần cho cá nhân ngài. Mai tôi sẽ cho người đến Kim gia đòi nợ. Chuyện của mình tự mình chịu trách nhiệm. Ngài thấy như vậy được không? Cha tôi 3 ngày nữa sẽ được an táng. Tôi muốn cậu bê hộp đựng cho cốt, một bước một lại đến mộ địa an táng, rồi lại dập đầu sám hối nhận tội. Ngô Phàm, cậu đừng có quá đáng. Vâng, tôi sẽ làm theo yêu cầu của ngài. Cút đi. Cậu xem cậu gây ra chuyện gì kia. Chuyện này mà để tôi xử lý, tôi sẽ băm cậu ra cho cá ăn. Còn không mau cút. Tôi cút đây. Ngô tổng, chuyện cũng xử lý gần xong rồi. Hay là tôi đưa tên xúc sinh này về xử lý trước? Ngài cứ bận việc của mình, đi đi. Là ở đây, phá cho tôi. Phá hết đi. Dừng tay. Bây giờ giấy tờ đất đang ở trong tay tôi. Hôm nay dù là Ngọc Hoàng Đại Đế đến,
thì tổ trạch này cũng phải bị phá. Cậu dám? Tôi đã hỏi rồi. Cũng chỉ có nhà thầu này mới chịu nhận cái căn nhà rách nát của các cậu. Tuy nhiên, tôi có thể đảm bảo với cậu, tôi nhất định sẽ sửa chỗ này thành một cái nhà vệ sinh công cộng đẹp đẽ, cực kỳ sang trọng. Kim Vũ, cậu đúng là vết thương vừa lành đã quên đau, chân vừa bị đánh gãy mà cậu còn dám đến, cậu còn dám nhắc đến chuyện này. Nếu không phải vì cậu, năm nay tôi đã được thăng chức lên tổng giám đốc của thương hội rồi. Chỉ vì tên tiểu tử thối nhà cậu mà hại tôi bị hội trưởng đánh cho một trận, còn bị đuổi ra khỏi thương hội. Món nợ này tôi nhất định sẽ tính toán kỹ với cậu. Còn nữa, cái hũ tro cốt của lão già khốn nạn nhà cậu tôi nhất định sẽ dùng để lấp hố xí, để tôi lo liệu đám tang. Còn bắt tôi quỳ nữa. Dù sao tôi cũng không còn là người của thương hội Thanh Long nữa rồi. Hôm nay ai đến cũng vô dụng. Phá bỏ cho tôi. Khoan đã. Cái nhà tổ này hôm nay không ai được phá. Hôm nay không ai được phá sao? Cậu có tư cách gì nói với tôi câu này? Giấy tờ đất trong tay tôi, nhà thầu cũng ở trước cửa rồi. Cậu có bản lĩnh gì ngăn cản tôi? Cậu đừng nói là nhà thầu này là của nhà cậu đấy nhé. Tuy nhà thầu không phải của tôi, nhưng tôi có thể mua lại. Cậu nói gì? Tôi không nghe rõ. Sao hắn lại bắt đầu nói mớ giữa ban ngày thế này? Tôi không nghe nhầm đấy chứ? Ngu Phàm, anh vừa nói gì? Anh nói mua lại toàn bộ nhà thầu. Anh có biết nhà thầu này bao nhiêu tiền không? Đừng nói là anh bán máu bán thận. Cho dù là cả nhà anh xẻ ra bán, cũng không mua nổi cái cổng của người ta. Có biết không hả? Cái tên ngốc nghếch này thì biết gì chứ. Hắn chỉ nghĩ là Triệu hội trưởng đưa cho hắn một tấm chi phiếu 5 triệu. Hắn liền tưởng có thể mua lại nhà này rồi chứ gì. Chi phiếu sao? Chi phiếu bây giờ ở chỗ tôi. Hắn còn chi phiếu nào nữa? Sao? Quên rồi sao? Bảo bối của tôi ơi, sao tấm chi phiếu này lại đến tay cô rồi? Tôi còn đang lo không biết ăn nói thế nào với cha tôi. Cô đúng là bảo bối tốt nhất của tôi. Vậy nên bây giờ hắn không một xu dính túi. Không biết tự tin ở đâu ra. Hôm nay nếu cậu mua được cái nhà thầu này, tôi sẽ quỳ xuống dập đầu 3 cái cho cậu, sủi như chó cho cậu xem. Được. Đây là cậu nói đấy nhé. Alo, Ngô Nguyệt Khanh. Không phải cô nói là... Tôi nói gì cô cũng sẽ giúp tôi sao? Tôi muốn mua lại nhà thầu Cường Thịnh Kiến Công. Cô giúp tôi mua lại tập đoàn Cường Thịnh Kiến Công. Được, tôi sẽ làm nhanh nhất có thể. Nghe thấy chưa? Bây giờ lập tức đi mua lại tập đoàn Cường Thịnh Kiến Công. Vâng. Cậu nói cậu muốn Ngô Nguyệt Khanh đại nhân giúp cậu mua lại tập đoàn Cường Thịnh Kiến Công. Ngô Nguyệt Khanh, Ngô đại nhân là vệ sĩ thân cận của Triệu thủ phủ đấy. Cậu là cái thá gì? Đúng vậy. Có khi là do cha mất mạng nên bị kích thích mạnh rồi không? Bây giờ thần kinh không bình thường nữa rồi mà dám nói ra những lời như vậy. Không sợ người của Triệu thủ phủ nghe thấy lập tức phế chân anh sao? Dù sao tôi cũng đã gọi điện rồi. Thật hay giả lát nữa sẽ biết. Hôm nay nhà tổ họ Ngô tôi không ai được động vào. Nếu tôi cứ động vào thì sao? Hôm nay tôi không chỉ phá, tôi còn phá ngay trước mặt cậu. Tôi còn cho những người này xếp hàng đi vệ sinh ở nhà các cậu. Phá bỏ cho tôi, cậu thử xem. Ông sao vậy? Ông có gì không dám? Ông sẽ không thực sự tin rằng cái tên rác rưởi này có thể dựa vào khoác lác mua được tập đoàn Cường Thịnh các ông nhé. Hắn chẳng qua chỉ là một kẻ nghiện giả vờ, đồ rác rưởi thôi. Phá bỏ cho tôi. Còn nữa, giữ chặt hắn lại để hắn nhìn chúng ta phá. Tập đoàn Cường Thịnh đã bị tôi mua lại rồi. Kẻ nào dám động tự gánh chịu hậu quả. Hậu quả? Cậu có thể bắt tôi chịu trách nhiệm gì? Đồ nghèo kiết xác như cậu mà mua được tập đoàn Cường Thịnh. Sao cậu không nói Triệu thủ phủ Hải Thành là cha của cậu luôn đi? Vì muốn giả vờ cái gì cũng dám nói. Hôm nay cứ đứng ở đây, cái từ đường này tôi nhất định phá. Phá ngay. Các người dám? Mẹ, trong từ đường này thờ phụng liệt tổ liệt tông Ngô gia. Dậy đi, xin hãy thương xót. Đừng phá từ đường này. Nếu không
liệt tổ liệt tông Ngô gia. Dưới suối vàng sẽ không được yên ổn. Kim thiếu gia, bây giờ phải làm sao? Giấy tờ nhà tổ của các người đang ở trong tay tôi. Bà già này muốn quản tôi, phá nhà trên đất của chính tôi. Mẹ, dậy đi. Không cần để ý bà ta. Lái tới. Cậu dám? Tôi xem ai dám động. Kim Vũ, cậu thử xem. Đây là một mạng người đó. Ông lái hay không? Lề mề, ông không lái thì tôi lái. Dừng tay, cậu dừng tay lại cho tôi. Xuống xe cho tôi. Đúng vậy, ai bảo bà ta chắn đường. Đụng chúng cũng là đáng đời. Kim thiếu gia, tôi ủng hộ ngài. Lái tới, dừng tay. Cậu dừng tay lại cho tôi. Dừng tay. Dừng lại. Tôi xem ai còn dám tiến lên một bước. Tôi sẽ phế chân hắn. Cậu là cái thá gì mà ở đây chỉ trò cái gì? Thái tổng. Chủ tịch, sao ngài lại đích thân đến đây? Cậu còn mặt mũi mà nói. Nếu không phải cậu dám cưỡng chế phá rỡ từ đường của ông chủ mới của chúng ta, gây ra chuyện lớn như vậy, tôi cần gì phải đến đây? Còn không mau thả ông chủ Ngô ra. Chuyện này là sao? Ông chủ Ngô, xin lỗi, tôi đến muộn. Thuộc hạ của tôi chút nữa đã đắc tội với ngài, mong ngài thứ lỗi. Hóa ra ngài chính là Thái tổng của tập đoàn Cương Thịnh Kiến Công. Ông chủ mới. Ngài nhận nhầm rồi sao? Cậu lại là cái thá gì? Ở đây có phần cậu lên tiếng sao? Đây là Kim thiếu gia, hắn chính là người thuê chúng ta phá rỡ từ đường Ngô gia. Từ hôm nay trở đi, tôi sẽ hủy bỏ hợp đồng với tập đoàn Kim Thị. Mọi sự hợp tác, cậu hãy tự lo liệu lấy. Thái tổng, anh không thể hủy bỏ sự hợp tác giữa hai nhà chúng ta như vậy. Như vậy đột ngột hủy bỏ sự hợp tác của hai nhà chúng ta sẽ gây ra tổn thất rất lớn cho chúng ta. Hơn nữa, vì một tên ngu ngốc như vậy, không đáng đâu. Đúng vậy Thái tổng, tên Ngô Phàm này nổi tiếng là kẻ nghèo rớt mồng tơi. Làm sao hắn ta có thể là ông chủ mới của các người được? Chắc chắn có hiểu lầm gì đó. Những kẻ như các người không chỉ chó cắn áo rách, còn cưỡng chế phá rỡ nhà tổ của người ta. Tập đoàn Cương Thịnh Kiến Công của tôi dù có phá sản cũng vĩnh viễn sẽ không bao giờ hợp tác với các người nữa. Người đâu? Đuổi bọn chúng ra khỏi thôn. Không, Thái tổng, anh không thể hủy bỏ hợp tác giữa chúng ta. Anh thật sự không thể hủy bỏ hợp tác của chúng ta. Đồ ngu ngốc, đứng đó làm gì? Mau giải thích với Thái tổng đi. Đó là một hiểu lầm. Họ Thái kia, đừng có không biết điều. Kim gia chúng tôi, dù sao, ở Hải Thành vẫn là một gia tộc có máu mặt. Đến lúc chó cùng rứt dậu, sẽ không biết ai lấy ra ai đâu. Vậy sao? Cậu xem xong video này sẽ không nói như vậy nữa. Tập đoàn Kim Thị và Tuân Thị bị phong sát. Trước đây có lẽ là không dám đối đầu trực tiếp, nhưng bây giờ tôi nói cho cậu biết, hôm nay đến đây là mệnh lệnh của Triệu thủ phủ. Ông ấy không chỉ bảo tôi dừng hợp tác với cậu, còn cắt đứt nguồn vốn của Tôn và Kim, hai nhà các người, và phong tỏa hoàn toàn ở Hải Thành. Cậu nghĩ bây giờ nói những lời này vẫn còn sức răn đe sao? Triệu thủ phủ. Xin lỗi Ngô Phàm, tôi tin là ngài quen biết với Triệu thủ phủ. Xin ngài tha cho tôi lần này. Xin ngài, sau này tôi sẽ không bao giờ dám xúc phạm ngài nữa. Ngô Phàm quả thật có quan hệ với Triệu thủ phủ. Tôn gia chúng tôi bị phong sát rồi. Tôi đã cảnh báo rồi, bảo cậu đừng có đánh chủ ý vào nhà tổ của Ngô gia. Sớm biết có ngày này thì lúc đầu đừng có làm. Đúng rồi, còn một việc nữa, buông tôi ra. Cút. Kim thiếu, hiện tại cả hai nhà chúng ta đều bị phong sát rồi. Phải làm sao bây giờ? Cút. Hôm nay tôi như thế này đều là tại cô. Sao chổi? Bây giờ chỉ có thể tìm Triệu thiếu gia thôi. Anh ta là người kế nhiệm tương lai của tập đoàn Triệu Thị. Anh ta nhất định có cách. Yên tâm, tôi cũng có nợ cần tính toán với hắn. Đây chẳng phải là tên đầu mọc sừng nhà họ Tôn đó sao? Một kẻ nghèo đến mức tiền thuốc thang cho cha ruột cũng không trả nổi,
Cậu có tư cách gì đến đây? Anh đừng nói lời khó nghe như vậy. Không ngờ tên đầu mọc sừng bên cạnh lại có một tiểu mỹ nữ như vậy, là một bình hoa đẹp đẽ. Anh muốn làm gì? Tôi thấy cậu vì muốn ăn bám, không tiếc để thuộc hạ của người khác, đùa bỡn vợ mình. Cậu còn tiền nuôi một tiểu mỹ nhân như vậy, chi bằng để cô ta hầu hạ anh em chúng tôi, đúng không? Đúng vậy. Theo chúng tôi, ít nhất còn được ăn ngon mặc đẹp, còn được sống sung sướng. Chuyện của chúng ta đừng lôi người khác vào, nếu không tôi sẽ không khách khí với anh đâu. Thằng rác rưởi này sao lại có khí thế như vậy? Suýt chút nữa ngay cả tôi cũng bị dọa. Được rồi, tôi sẽ không động đến đôi uyên ương khốn khổ các người, nhưng tôi có lời nhắc nhở thiện chí. Đây là sàn đấu giá lớn nhất Hải Thành. Cậu có tư cách vào đây không? Các người không được vào. Lý chủ tịch, ngăn cô ta lại, không được đến gần Lý chủ tịch. Làm gì vậy? Hai đứa rác rưởi này còn không có thiệp mời mà cũng muốn vào sao? Đừng hòng. Sao anh biết tôi không có thiệp mời? Nói cho anh biết, nếu còn dám động thủ, tôi sẽ cho anh trả giá đắt. Khẩu khí thật lớn. Đồ nhà quê. Cậu lấy đâu ra thiệp mời? Thiệp mời mà bọn họ nói chắc là cái lỗ chó của bữa tiệc chúng ta nhỉ? Dù sao thì chó thì nên đi đường chó phải đi, nhưng mà nơi này là sàn đấu giá cao cấp, không có lỗ chó, chó không được vào. Nói hay lắm. Mấy người các cậu nghe cho kỹ đây, dạy dỗ hắn ta cho tôi, để hắn ta biết cái giá của việc đắc tội với bản thiếu gia. Có chuyện gì xảy ra, tôi chịu trách nhiệm. Đi. Dừng tay. Coi thường người nhà quê, miệng luôn mồm bảo nhà quê, cảm thấy mình đứng ở mép cửa cao cấp thì cao quý hơn người khác, thật sự làm tổn hại đến đẳng cấp của đấu giá Vân Đỉnh. Cậu rốt cuộc là thuộc hạ của ai? Tôi là thuộc hạ của ai thì liên quan gì đến cô? Người mà cô vừa mới nói là người thừa kế tài phiệt nổi tiếng, là Triệu tổng lẫy lừng. Cô là cái thá gì? Người thừa kế tài phiệt, chỉ có đức hạnh này cũng có thể trở thành người thừa kế tài phiệt. Vậy chứng tỏ nhãn quan của Triệu lão gia cũng chẳng ra sao. Không ngờ phế vật như cậu, bản lĩnh câu gái cũng không nhỏ. Đây cũng là tình nhân nhỏ của cậu sao? Cậu nói cái gì? Triệu Thông, anh giữ mồm giữ miệng cho tôi. Tôi nói sao cậu lại chấp nhận Tôn Kiều Kiều? Còn tiện nhân đó thì ra bản thân cũng không thiếu gái. Hai vợ chồng các người nói không chừng còn làm cùng một nghề. Gái 30 dữ dằn như hổ đói. Cô háo sắc đến vậy sao? Lại tìm một gã nhà quê này. Mấy anh em chúng tôi cũng cường tráng lắm, luôn sẵn lòng phục vụ. Hội trường đấu giá Vân Đỉnh chỉ mở cửa cho giới thượng lưu Hải Thành. Một đứa hạ lưu thấp kém như cậu làm sao lọt vào được đây? Tôi sẽ gọi cho người phụ trách, đuổi hết đám người các cậu ra ngoài. Triệu Thông, hạ lưu. Chúng tôi làm sao lại là hạ lưu? Bảo bối, chuyện hạ lưu hơn chúng tôi còn chưa làm. Triệu Thông, ân oán giữa chúng ta đừng liên lụy đến người khác. Thư mời mà anh muốn, chúng tôi có thể vào được chưa? Thư mời thật, làm rất giống thật đấy. Triệu Thông, đồ rác rưởi. Cậu chính là đồ nghèo hèn, đồ rác rưởi, đừng hòng bước chân vào xã hội thượng lưu. Triệu Thông, cô sao vậy? Làm sao vậy? Thuốc. Buổi đấu giá đã bắt đầu rồi. Đám thấp hèn các người cứ ngoan ngoãn đợi ở ngoài, đợi tôi cầm hợp đồng với Lý tổng, tự tay đuổi cậu ra khỏi tập đoàn Triệu thị. Tôi sẽ chờ xem. Bệnh cũ của tôi tái phát rồi, không thể đến buổi đấu giá được nữa. Cậu thay tôi đi. Đây là thư mời của cô mà. Lần này tôi đến là vì một miếng ngọc bội lê hoa bạch ngọc. Đó là di vật của cha tôi, nhưng tôi lại thành ra thế này, cũng không thể đến buổi đấu giá được. Thư mời cho cậu đấy. Nếu có thể giúp được cậu, cũng coi như tôi làm việc thiện.
Cô đưa tôi thứ quan trọng như vậy, tôi sẽ cố gắng hết sức giúp cô. Cô hãy chăm sóc cô ấy. Tôi vào đây. Thư mời hàng thật giá thật. Cho tôi vào. Nếu không, gọi người phụ trách của các cậu ra đây. Mời anh vào. Không ngờ vẫn để tên phế vật này vào được. Lát nữa nói với người dẫn chương trình, bảo cô ta tăng giá khởi điểm lên. Sau đó lén điều chỉnh mức tăng giá của món hàng đó lên mức 1 triệu. Yên tâm Triệu tổng, tôi đã bảo người dẫn chương trình chỉnh chiếc bình mà Lý tổng thích lên tới 1,5 triệu rồi. Nhất định sẽ để tên nhóc đó mất mặt trước mặt anh. Đừng cho hắn ta một cơ hội nào. Món đồ tiếp theo được đem ra đấu giá là một chiếc bình tiền triều rất quý giá, vô cùng giá trị. Chúng tôi rất may mắn khi có được món đồ đấu giá này. Bình Ngọa Long xuất sơn, giá khởi điểm 50 triệu, bây giờ bắt đầu đấu giá 60 triệu. Có vẻ như tên nhóc này đã không còn tiền nữa rồi, hoàn toàn từ bỏ việc đấu giá. Tính hiếu thắng mạnh mẽ như vậy, không biết cái bẫy tôi đào có thể đẩy hắn ta nhảy xuống không? 60 triệu lẻ 5 ngàn. 80 triệu. 80 triệu lẻ 5 ngàn. 100 triệu. 100 triệu lẻ 5 ngàn. Anh cố ý phải không? Lần nào cũng hơn tôi 5 ngàn. Hơn 5 ngàn thì sao? Hình như buổi đấu giá này không có quy định nào nói không được hơn 5 ngàn cả. Có vẻ như Triệu tổng hết tiền rồi. $150 triệu. 150 triệu sao? Đậu xanh, giá này quá cao rồi. Hiện tại toàn bộ Hải Thành tuyệt đối không có ai dám trả giá này nữa. Có vẻ như Triệu tổng đã dồn hết tài sản vào đây rồi. Tuy là 150 triệu, nhưng Triệu tổng, nếu hôm nay có thể mua được chiếc bình này thì sự hợp tác giữa Triệu tổng và tập đoàn Lý Thị coi như chắc chắn rồi. Triệu tổng cũng có thể kế thừa vị trí chủ tịch của tập đoàn Triệu Thị. So với điều đó thì 150 triệu này là cái gì? Theo đi. Sao không theo nữa? Hiện tại giá cao nhất là 150 triệu. Giá đã là mức giá cao nhất toàn trường hôm nay rồi. Không biết còn ai muốn tiếp tục đấu giá không? Nếu không thì tôi gõ búa nhé. 1. 150 triệu lẻ 5 ngàn. Anh đúng là cố ý. Đưa tôi. Còn của anh nữa, nhanh lên. Đợi đấy. 200 triệu. 200 triệu sao? Bỏ 200 triệu để mua chiếc bình này. Không biết có phải lão gia cố ý phái người đến giúp tên nhóc đó đấu giá không? Dám đối đầu với tôi, đợi tôi nắm quyền sẽ cho các người biết hậu quả là gì. Trí thông minh này rốt cuộc làm sao mà tồn tại đến bây giờ. Chúc mừng Triệu tổng, đấu giá thành công. Mọi người vỗ tay. Chúc mừng Triệu tổng, sau này người nắm quyền Triệu Thị chính là ngài. Mong ngài chiếu cố nhiều hơn. Đúng vậy, Triệu tổng, sau này chúng tôi sẽ ủng hộ ngài. Mong ngài sau này chiếu cố nhiều hơn. Triệu tổng, đây là món đồ đấu giá ngài đã bỏ tiền ra mua. Còn mặt dây chuyền lê hoa bạch ngọc này là bộ sưu tập của năm nay. Giá khởi điểm là 800 ngàn. Chúng tôi coi như quà cảm ơn, xin tặng cho ngài. Di vật của cha cô gái vừa rồi. Triệu tổng, ngài đã mua được chiếc bình rồi. Mặt ngọc bội tặng kèm này có thể bán cho tôi không? Nhóc con, cậu đừng có định dùng cái tặng kèm này để hợp tác với Lý tổng đấy chứ. Tôi biết cậu nghèo, nhưng cũng không thể nào lấy cái tặng kèm này ra làm mất mặt Lý tổng. Quả nhiên là đồ nhà quê, làm ra chuyện vô giáo dục như vậy. Loại người này cũng có thể vào đây được sao? Lát nữa hỏi cho kỹ người phụ trách. Hôm nay ai trực
Nhóc con, muốn lấy cái ngọc bội này sao? Món quà này thì quý ở tấm lòng. Lỡ như Lý tổng cần thì sao? Cậu vẫn còn viện cớ cho cái nghèo của mình. Tôi xem cậu cứng miệng được tới khi nào. Chẳng qua chỉ là một tên hề tự cho mình là đúng đắn thôi. Còn thật sự xem mình là cái thá gì? Cậu cầm một cái tặng kèm mà muốn hợp tác với tôi. Mơ tưởng hão huyền. Vậy làm ăn thì thứ nhất là nhân phẩm, thứ hai là thành tín. Lý tổng, ông hợp tác với loại người này, không biết có hối hận không? Triệu tổng, hắn đang nói gì vậy? Lý tổng, hắn ta chính là loại người như vậy. Ngài đừng chấp nhặt với hắn. Tôi thấy cậu thật sự là không thấy quan tài không đổ lệ. Đợi tôi đuổi cậu ra khỏi tập đoàn Triệu thị, cậu nhất định sẽ hối hận. Thế cục vẫn chưa ngã ngũ. Ai là hắc mã còn chưa chắc đâu. Được, cứ chờ xem. Lý tổng, đây là bình hoa tôi đấu giá được, cũng là để lấy may cho sự hợp tác lần này của chúng ta. Ngài xem, có thể hợp tác với tôi không? Tôi đối với thành ý của Triệu tổng rất hài lòng. Bây giờ tôi xin tuyên bố dự án tiếp theo này giao cho công ty của Triệu tổng. Khoan đã, tôi phản đối sự hợp tác này. Cô là cái thá gì? Tiện nhân, mau cút ra ngoài cho tôi. Lý tổng, ngài đừng giận. Cái con tiện nhân đó chính là nhân tình của cái thằng phế vật kia. Tôi bây giờ kêu cô ta đi. Cái tên thối tha này. Cậu nói cái gì? Lý tổng, sao ông lại? Tôi lại làm sao? Gan to thật đấy. Cậu dám mắng cô ấy? Phu nhân, sao em lại ở đây? Em đỡ hơn rồi chứ? Tôi đã nói rồi, em nếu không khỏe thì ở nhà nghỉ ngơi đi. Vị này chính là Thẩm Thanh Vân. Đây chính là người phụ nữ đứng sau Lý tổng. Nghe nói không có Lý phu nhân, Lý tổng sẽ không có sự nghiệp ngày hôm nay. Lý phu nhân bình thường rất ít khi xuất hiện, không ngờ hôm nay được gặp người thật. Còn hơn thế nữa, nghe nói Lý tổng sợ vợ. Thật ra phần lớn nguyên nhân là vì tập đoàn Lý thị là của hồi môn của Thẩm Thanh Vân. Triệu Thông này lại dám sỉ nhục Lý phu nhân trước mặt mọi người, gan to thật. Cô là Lý phu nhân. Tôi xin lỗi cô. Xin lỗi. Vừa rồi không cố ý mạo phạm. Xin lỗi. Tôi không dám nhận. Anh vừa rồi thật sự làm tôi mở mang tầm mắt. Tôi Thẩm Thanh Vân ở Hải Thành bao nhiêu năm nay, vẫn là lần đầu tiên gặp một người hạ lưu vô sỉ như vậy. Hôm nay nếu anh dám hợp tác với hắn một dự án thì đừng trách tôi không khách khí với anh. Phu nhân, tôi biết em không thích người này, nhưng chúng ta phải hợp tác với tập đoàn Triệu thị. Không có hắn, chúng ta thật sự không được. Tập đoàn Triệu thị, hắn cũng có thể đại diện cho tập đoàn Triệu thị. Một kẻ giữa thanh thiên bạch nhật, làm nhục vợ của anh, phẩm hạnh tệ hại đến cùng cực. Anh hợp tác với hắn, chẳng lẽ không sợ hối hận sao? Lý tổng, tôi cho rằng phu nhân nói khá xác đáng. Tôi thấy, cậu thấy cái gì mà thấy? Cho dù tôi có hối hận thì cũng không hối hận bằng việc hợp tác với đồ rác rưởi như cậu. Phu nhân, công ty chúng ta dù sao cũng là một trong 3 tập đoàn lớn nhất Hải Thành. Nếu chuyển ra ngoài hợp tác với một tên ở rể rác rưởi thì mất mặt công ty chúng ta lắm. Súc sinh. Hôm nay bệnh cũ của tôi tái phát, nếu không có Ngô tiên sinh ra tay cứu giúp thì tôi đã mất mạng rồi. Anh lại dám giữa thanh thiên bạch nhật sỉ nhục ân nhân cứu mạng của tôi. Tôi sẽ tước quyền của anh ngay bây giờ, đuổi anh ra khỏi nhà tay trắng. Thanh Vân, em đang nói gì vậy? Em muốn vì một tên rác rưởi này mà tước quyền của anh? Lý Nhất Tu, tôi nói lại lần cuối, Ngô tiên sinh là ân nhân cứu mạng của tôi. Anh còn dám nói lung tung thì đừng trách tôi trở mặt với anh. Tôi tuyên bố Ngô tiên sinh chính là đối tác hợp tác cuối cùng của chúng ta. Ngô Phàm, anh nghe thấy chưa? Cuối cùng cũng giành được hợp đồng này. Lý tổng,
Hợp tác vui vẻ. Vâng. Vui vẻ. Lý Tổng, anh không thể hợp tác với Ngô Phàm được. Tôi vì muốn hợp tác với anh mà đã dốc hết vốn liếng. Nếu anh hợp tác với hắn thì tôi tiêu đời rồi. Cậu nói với tôi chuyện này làm gì? Cậu không thấy tôi đang khó khăn lắm sao? Anh cầu xin tôi. Anh nghĩ lời tôi nói bây giờ còn có trọng lượng không? Lý phu nhân, tôi quỳ xuống cho cô. Tôi thật sự biết lỗi rồi. Thật sự xin lỗi. Cô nhất định không được hợp tác với hắn. Tên rác rưởi này không hiểu gì về kinh doanh. Hắn ta sẽ làm tập đoàn Triệu Thị sụp đổ mất. Cậu lấy đâu ra tự tin như vậy? Cảm thấy kẻ hạ lưu như cậu mà có thể so sánh với Ngô tiên sinh sao? Hơn nữa, cho dù Ngô tiên sinh có thua lỗ đến tán ra bại sản thì tôi cũng cam tâm tình nguyện. Tôi tin tưởng vào nhân phẩm của Ngô tiên sinh. Vừa rồi còn tưởng rằng hợp đồng này chắc chắn thuộc về Triệu Thông, không ngờ lại có sự đảo ngược tình thế như vậy. Hắn ta đắc tội ai không đắc tội, lại cứ đắc tội với Lý phu nhân. Theo tôi thấy, hắn ta tự làm tự chịu, không trách được ai cả. Không được, không thể ký. Người đâu, mau ngăn hắn ta lại cho tôi. Dừng lại. Tên này ngang nhiên quấy rối trật tự hội trường đấu giá. Liên hệ người phụ trách, ném hắn ta ra ngoài cho tôi. Phu nhân, chỉ là ngọc bội này đã không còn nguyên vẹn nữa rồi. Di vật của phụ thân. Đây là chuyện gì đã xảy ra? Tất cả đều do Triệu Thông làm. Hơn nữa, tôi cũng không biết đây là di vật của cha chúng ta. Từ hôm nay trở đi, cắt đứt mọi hợp tác với Triệu Thông. Chúng ta sẽ không còn bất kỳ giao dịch nào với bọn họ nữa. Đúng, phu nhân nói đúng. Công ty của loại người này không thể hợp tác được. Chuyện của anh, về nhà tôi sẽ tính sổ với anh sau. Được. Ngô tiên sinh, chuyện ngọc bội, tôi lại nợ anh một ân tình rồi. Sau này tôi sẽ lấy giá thấp nhất, hợp tác lâu dài với anh. Thẩm tiểu thư, cảm ơn cô. Hợp tác vui vẻ, đây chính là hai công ty lớn nhất trong ngành. Thiết lập hợp tác chắc chắn sẽ làm mưa làm gió. Chúc mừng Ngô tổng, hy vọng sau này anh có thể chiếu cố nhiều hơn. Phải, tôi đã nói rồi mà. Ngô tiên sinh tuy xuất thân tầm thường nhưng lại cao quý hơn Triệu Thông kia gấp bội phần. Chỉ có người như Ngô tiên sinh mới xứng đáng làm người thừa kế tập đoàn Triệu Thị. Đa tạ chư vị. Những gì chư vị làm hôm nay tôi đều ghi nhớ trong lòng. Tôi sẽ cân nhắc kỹ lưỡng. Bình tĩnh, có mưu lược lại có thủ đoạn. Đối tác như vậy thật khó tìm. Chúng ta tìm một phòng họp để ký hợp đồng thôi. Được. Tránh ra. Chính là cái tên ứng cử viên thừa kế của tập đoàn Triệu Thị này, Ngô Phàm. Hắn ta vốn chỉ là một gã nhà quê làm ruộng ở nhà chúng tôi, bây giờ lên thành phố phất lên rồi thì quên mất người thân, họ hàng của mình. Đúng vậy. Hắn ta ở thành phố ăn sung mặc sướng, lái xe sang ở biệt thự, bỏ mặc chúng tôi, những người thân ruột thịt, ở quê nhà ăn cháo rau. Loại người như hắn ta có xứng làm ông chủ không? Mong mọi người hôm nay làm chủ cho chúng tôi, bắt tên khốn này nhận chúng tôi. Nếu không, công ty như thế này thà phá sản đi còn hơn. Ngô lão nhị, các người đến đây làm gì? Lẽ ra lần trước ở thôn Ngô gia, hội trưởng Thanh Long hội đứng về phía cậu. Tôi đã nên biết cậu chắc chắn đã dựa hơi đại gia rồi. Tôi chỉ không ngờ cái đồ vong ân bội nghĩa này lại giấu lâu như vậy. Đúng vậy, bản thân gặp vận may làm ông chủ lớn, vậy mà lại nhẫn tâm nhìn em trai mình không có nổi một công việc. Cậu còn là người không? Hồi cha tôi bệnh nặng là các người nói muốn đoạn tuyệt quan hệ với ông ấy. Sao giờ thấy tôi có ích thì lại muốn lợi dụng tôi rồi? Cậu nói với tôi điều này làm gì? Tôi chỉ nói với cậu một câu thôi. Chính vì cậu không chịu bán phần đất tổ nên công việc của Ngô Long nhà chúng tôi mới hỏng. Cậu bây giờ phải chịu trách nhiệm về công việc của Ngô Long nhà chúng ta. Đúng, không chỉ phải chịu trách nhiệm về công việc mà còn không được thấp hơn cậu. Cậu là ông chủ thì Ngô Long nhà chúng tôi phải là phó giám đốc. Phải mua cho Ngô Long nhà chúng tôi xe sang, biệt thự. Chắc chắn là không thể ở nơi tầm thường được. Nơi tầm thường thì không xứng với Ngô Long nhà chúng tôi. Đúng vậy. Bây giờ cậu là ông chủ rồi, cậu muốn nói lương bao nhiêu thì đều được hết mà. Ngô Long nhà chúng tôi thì mỗi tháng lương ít nhất cũng phải 1 triệu. Chỉ bằng hắn, hắn xứng sao? Đây là một công ty đàng hoàng, mọi người đều dựa vào năng lực để kiếm tiền. Ngô Long biết gì chứ? Hắn có năng lực gì? Dựa vào năng lực để kiếm tiền
Vậy tại sao cậu lại kiếm được nhiều như vậy? Còn Ngô Long nhà chúng tôi thì không được. Tại sao? Cậu có thể làm ông chủ, còn Ngô Long nhà chúng tôi lại không có cả công việc. Tại sao? Là vì tôi có năng lực kiếm được nhiều tiền như vậy. Người đâu? Dạ, ông mà còn làm loạn nữa thì đừng trách tôi không khách khí. Cậu muốn làm gì giữa ban ngày ban mặt này? Nếu cậu dám động vào tôi sẽ khiến cậu mất sạch tất cả mọi thứ. Làm đi. Ông chưa được sự cho phép của người khác mà tự ý bán nhà của người khác, bây giờ lại còn định tống tiền. Ông cứ thử đi kiện xem rốt cuộc là ông thắng hay là tôi thắng. Đồ súc sinh. Cậu cứ đợi đấy. Chúng tôi tuyệt đối sẽ không bỏ qua cho cậu. Cậu chỉ là một tên nhà quê. Cậu chỉ là may mắn phát đạt thôi. Cậu vênh váo cái gì? Tôi nói cho cậu biết, phong thủy luân chuyển. Cậu cứ đợi đấy. Sớm muộn gì tôi cũng sẽ khiến cậu phải hối hận. Cậu cứ đợi đấy. Không biết ngài có thấy không, vừa nãy ở bên ngoài, những chuyện xảy ra bên ngoài có ảnh hưởng lớn đến công ty không? Cái này cô cứ nói thẳng. Thật ra thì ảnh hưởng vẫn khá lớn. Từ sáng đến giờ, từ khi sự việc này nổ ra, cổ phiếu của công ty liên tục giảm. Nếu cứ tiếp tục như vậy, hậu quả sẽ rất khó lường. Được rồi, giao cho tôi xử lý. Tôi đã nói từ lâu rồi, cái tên tiểu tử này căn bản không xứng làm người thừa kế công ty. Hắn vừa mới lên nắm quyền đã xảy ra chuyện lớn như vậy. Giá cổ phiếu của công ty đã sụt giảm mạnh. Bây giờ hắn mà còn ngồi ở vị trí đó, công ty sớm muộn gì cũng sập. Đúng vậy. Trước đây Triệu tổng ở vị trí đó lâu như vậy cũng chưa từng xảy ra chuyện gì. Một tên tiểu tử nhà quê, họ hàng nghèo ở quê, hắn ta không có số mệnh đó. Đúng vậy, nếu bàn về người thừa kế, tôi chỉ phục Triệu thiếu, thay ai khác cũng không được. Hơn nữa, cái tên xúc sinh này lại thấy lợi quên nghĩa, vì sĩ diện mà đoạn tuyệt quan hệ với họ hàng ở quê. Loại người này căn bản không xứng đáng kế thừa. Cút ra ngoài. Mọi người yên lặng nào. Ngô Phàm, mọi người nêu ra những việc này cũng là vì lo lắng cho sự an nguy của công ty. Cậu đừng, Triệu Thông, cậu đừng tưởng những chuyện cậu làm tôi không biết. Ở đây các vị, rốt cuộc là ai muốn để công ty vào lúc này gặp trục trặc? Không cần tôi nói, mọi người đều biết chứ. Tôi luôn coi tập đoàn Triệu thị là nhà của mình. Cậu đừng hòng đổ tội cho tôi. Được rồi, vậy thì cứ theo như thỏa thuận trước đây của chúng ta. Cậu thua thỏa thuận cá cược, cậu nên rời khỏi công ty, từ bỏ vị trí người thừa kế. Tôi rời đi, cậu đến kế thừa sao? Hiện tại công ty đang trong lúc khẩn cấp, sao cậu còn nghĩ đến chuyện kế thừa? Triệu Thông, dù cậu nói thế nào, chúng ta có giấy trắng mực đen ghi rõ, cậu thua theo thỏa thuận cá cược thì nên rời khỏi công ty, từ bỏ vị trí người thừa kế. Người đâu? Đưa Triệu tổng mời ra ngoài cho tôi xem ai dám động thử. Triệu Thông, về chuyện của Ngô lão nhị, cậu nên biết, tôi nhất định sẽ tìm ra kẻ sai khiến người khác phá hoại danh dự công ty. Cậu muốn điều tra thế nào thì điều tra, liên quan gì đến tôi chắc chắn sẽ điều tra. Nhưng hiện tại cậu nên rời khỏi công ty, từ bỏ vị trí người thừa kế. Tôi rời đi. Bây giờ công ty đang trong lúc khẩn cấp, cho dù cậu để tôi rời đi, các cổ đông có đồng ý không? Đúng vậy, áp lực dư luận mà công ty đang phải đối mặt là chưa từng có. Việc cấp bách của chúng ta là phải giải quyết việc này trước tiên. So với chuyện nhỏ như vị trí người thừa kế, căn bản không đáng nhắc đến. Chuyện nhỏ nhặt không thể nói sau được sao? Đúng vậy, hơn nữa hiện tại cậu căn bản không có khả năng xử lý loại chuyện này. Loại chuyện này vẫn phải trông cậy vào Triệu thiếu. Bây giờ cậu đuổi Triệu thiếu đi, tập đoàn chúng ta sẽ tiêu đời. Đến lúc đó ai gánh vác nổi trách nhiệm này? Được, vậy thì xem Triệu thiếu của các người có thể biến nguy thành an trong chuyện này không? Ngô tiên sinh, bây giờ sự việc ngày càng trở nên khó khăn, phải làm sao? Hiện tại áp lực chủ yếu đến từ dư luận. Cô đi mua bài báo, thổi phồng. Tôi hiểu rồi, áp lực dư luận vẫn phải dùng dư luận để giải quyết. Ngô tiên sinh, vẫn là cậu thông minh, tôi sẽ cho người đi làm rõ ngay.
để bọn họ biết ai mới là kẻ thiện, ai mới là kẻ ác. Không, đừng mua bất kỳ bài báo nào về việc làm rõ. Ngược lại, cô hãy đem những hành vi của Ngô lão nhị tung lên mạng, tăng thêm nhiệt độ, dẫn dắt bọn họ công kích tôi. Ý gì đây? Hình như tôi hơi không hiểu. Cô không cần hiểu, chỉ cần làm theo lời tôi nói là được. Đi đi. Vâng. Phất lên thì không nhận người quen. Việc này làm tốt lắm. Lát nữa, bản thiếu gia nhất định sẽ trọng thưởng các người. Đa tạ. Bây giờ chuyện này càng ngày càng ầm ĩ. Tin rằng không bao lâu nữa, Ngô Phàm chắc chắn sẽ không chịu nổi. Đến lúc đó, vị trí người thừa kế thủ phủ sẽ là của tôi. Đúng vậy. Ngô Phàm tên nhóc phế vật này, cái đức hạnh đó của hắn, đừng nói là thủ phủ, dù xách giày cho thủ phủ, hắn cũng không xứng. Hắn sao có thể giống Triệu thiếu gia ngài? Ngài ngồi ở đó, ngài chính là thủ phủ đời tiếp theo. Nói hay lắm. Bản thiếu gia có thưởng. Đợi đến lúc tôi trở thành người thừa kế, tôi sẽ phong con trai cậu làm phó giám đốc công ty. Cảm ơn. Triệu thiếu gia, ngài yên tâm, tôi sẽ đi thêm dầu vào lửa ngay, để tên rác rưởi Ngô Phàm đó sớm xuống đài, trả lại bình yên cho ngài. Đi đi. Ngô tiên sinh đoán quả nhiên không sai. Chuyện này quả nhiên là do hắn làm. Ngô tiên sinh, hiện giờ toàn mạng đều là những lời chỉ trích ngài, tình thế rất bất lợi cho ngài. Đây là một khởi đầu. Đây là một thứ có thể đảo ngược chiều gió. Chuyện này cư nhiên là do Triệu Thâm làm. Thật to gan. Tôi phải gửi đoạn video này cho giới truyền thông ngay, để mọi người thấy rõ bộ mặt thật của hắn, gột rửa oan khuất cho ngài. Dư luận về chuyện này chắc chắn sẽ gây tổn hại cho công ty. Vậy thì tập đoàn Triệu Thị là tập đoàn lớn nhất Hải Thành, thiệt hại mà nó gây ra chắc chắn là khó có thể lường được. Nhưng nếu chúng ta đổi một cách nghĩ, đây chẳng phải là một kiểu quảng bá sao? Tôi hiểu rồi Ngô tiên sinh. Ngài muốn lợi dụng dư luận miễn phí để làm quảng cáo ngược cho công ty. Đúng vậy. Biết phải làm thế nào rồi chứ? Biết rồi, Ngô tiên sinh. Tôi thật sự đối với ngài thán phục sát đất. Đi đi. Mọi người yên lặng một chút, từng người nói có được không? Từng người một. Theo tình hình hiện tại, cách duy nhất và cũng là cách tốt nhất chính là sa thải Ngô Phàm. Xét cho cùng, áp lực dư luận mà hắn gây ra thật sự quá lớn. Thời gian này, cổ phiếu của công ty liên tục sụt giảm. Cứ tiếp tục như vậy, sẽ không xa ngày phá sản. Đúng vậy, bây giờ chỉ vì một mình Ngô Phàm mà khiến cả tập đoàn Triệu Thị phải chịu nhục. Cứ tiêu hao như thế này, công ty sớm muộn gì cũng không trụ được. Chúng ta hãy sa thải Ngô Phàm đi. Đúng, sa thải Ngô Phàm, phải sa thải Ngô Phàm. Tôi nghĩ rằng Ngô Phàm không phải loại người như vậy. Nếu hắn không có tư chất tốt, tôi làm sao có thể chọn hắn làm người kế nhiệm. Chúng ta cho Ngô Phàm 3 ngày. Nếu sau 3 ngày dư luận vẫn chưa được dập tắt, tôi sẽ tự mình ra mặt giải quyết chuyện này. Ngô Phàm, bây giờ bên ngoài toàn là tin đồn về anh. Anh vậy mà vẫn có thể bình tĩnh ngồi ở đây. Nếu không nhanh chóng làm rõ, tập đoàn Triệu Thị sẽ không trụ được. Không vội, để đạn bay một lúc. Nói cái gì? Chuyện này toàn thiên hạ đều biết cả rồi. Dư luận đã xào nấu 2-3 ngày rồi. Cứ tiếp tục như vậy, ai cũng không cứu được tập đoàn Triệu Thị. Không cần vội. Hạn chót mà Triệu lão cho tôi là 3 ngày, cũng chính là hôm nay. Hôm nay sẽ khiến Triệu Thông vĩnh viễn không thể lật mình. Và tất cả chiều hướng dư luận sẽ hoàn toàn đảo ngược. Sao có thể như vậy được? Cô cứ nhìn là được. Thôi, giờ không còn sớm nữa, chúng ta đến tập đoàn Triệu Thị. Chủ tịch, ngài đừng quên giao ước trước đó. Hôm nay là ngày cuối cùng của thời hạn đã định. Nếu Ngô Phàm vẫn không thể giải quyết những dư luận này, ngài phải hủy bỏ tư cách tham gia tranh cử người kế nhiệm của hắn. Và hôm nay, rất tiếc, độ nóng của chuyện này vẫn rất cao. Thiệt hại cho công ty cũng không giảm bớt. Mong ngài giữ lời hứa
Tôi hỏi cậu lần cuối về chuyện dư luận của Ngô Phàm. Có phải cậu giở trò quỷ không? Sao có thể là tôi làm? Cho dù tôi có bất hòa với Ngô Phàm đến đâu, tôi cũng không thể đem vận mạnh của công ty ra đùa giỡn. Hơn nữa, biết đâu Ngô Phàm chính là một kẻ hám giàu sang. Tiểu nhân chỉ thấy lợi. Lần này chẳng qua là để mọi người thấy rõ bộ mặt thật của hắn là một tên quê mùa. Tôi thấy đây là chuyện rất bình thường. Cho dù chúng ta sa thải hắn, cho hắn một khoản tiền lớn, cũng coi như là nhân từ tận nghĩa rồi. Tôi đã cho cậu cơ hội rồi. Nếu cậu còn không thành thật khai báo, cậu sẽ không còn cơ hội nữa. Chủ tịch, những lời tôi nói đều là sự thật. Hôm nay tôi mà có nửa lời nói dối, tôi lập tức cút xéo. Từ nay về sau, tôi sẽ không bao giờ bước chân vào tập đoàn Triệu Thị nữa. Đây là cậu nói đấy. Mong cậu nói được thì làm được. Cậu gây ảnh hưởng lớn như vậy đến công ty, còn mặt mũi dám đến đây. Tôi gây ảnh hưởng gì đến công ty? Dựa vào đâu mà không được đến ảnh hưởng gì? Bây giờ bên ngoài tràn lan, tất cả đều là bê bối của cậu. Cậu làm mất hết mặt mũi của tập đoàn Triệu Thị. Chủ tịch, theo như lời hứa hôm qua, ngài nên cách chức tên vô dụng này. Bê bối gì? Đúng rồi, cho anh xem một thứ. Không biết đây rốt cuộc là bê bối của tôi hay là bê bối của anh. Thực hư về việc tên nhà quê thấy lợi quên họ hàng. Chủ tịch, sự việc không phải như vậy. Đồ khốn nạn. Chủ tịch, sự việc thật sự không phải như vậy. Ngài nghe tôi giải thích. Sự thật đã bày ra trước mắt rồi. Tôi còn cần phải nghe cậu giải thích nữa sao? Triệu Thông ơi Triệu Thông, tôi vạn vạn không ngờ tới cậu vì tranh giành vị trí người thừa kế mà không từ thủ đoạn. Thật to gan lớn mật, lại dám lấy tiền đồ của công ty ra làm cho đùa. Hôm nay nếu không có Ngô Phàm ở đây, công ty sẽ vì sự ngu xuẩn của cậu mà phải gánh chịu tổn thất nặng nề. Ngô Phàm, hắn ta là cái thá gì? Tôi Triệu Thông, thân là công tử nhà giàu Hải Thành, tên nông thôn này dựa vào cái gì mà so sánh với tôi? Hắn ta là cái thá gì? Từ hôm nay trở đi, tôi sẽ bãi miễn toàn bộ chức vụ của cậu trong tập đoàn. Và tập đoàn Triệu Thị từ nay về sau sẽ không còn chút quan hệ nào với cậu nữa. Ngài vì tên nông thôn này mà cách chức tôi sao? Tôi vì muốn giành được dự án Cường Thịnh Kiến Công mà nợ nần chồng chất. Bây giờ ngài cách chức tôi, chẳng phải là ngài đang dồn tôi vào đường cùng sao? Gây ra hậu quả này hoàn toàn là do cậu tự làm tự chịu. Cút. Chủ tịch, ngài nghe tôi giải thích. Tôi cầu xin ngài tha cho tôi. Sau này tôi sẽ không bao giờ như vậy nữa, sẽ không đùa kiểu này nữa. Sau này tôi nhất định sẽ làm việc thật chăm chỉ. Ngài hãy tin tôi, mang ra ngoài. Đừng mà, chủ tịch. Chủ tịch, ngài nghe tôi giải thích. Chủ tịch, thật xin lỗi vì một số chuyện gia đình của tôi mà đã kéo cậu vào vòng xoáy dư luận. Chuyện này không liên quan đến ngài. Chuyện là do Triệu Thâm làm. Oan có đầu, nợ có chủ. Ngài đã trừng phạt hắn ta rồi. Như vậy là đủ rồi. Tôi đối với lời của đại sư Kim Dương cũng nửa tin nửa ngờ. Nhưng sau khi tiếp xúc với cậu, tôi mới phát hiện ra tài năng và tầm nhìn của cậu quả thực không phải người thường có thể sánh bằng. Tôi tin cậu nhất định có thể vượt qua mọi khó khăn, cuối cùng sẽ chèo lái tốt tập đoàn Triệu Thị, dẫn dắt tập đoàn Triệu Thị đến một tầm cao mới. Cảm ơn sự khẳng định của Triệu Tổng. Thả tôi ra. Thả ra. Chúng mày thật to gan. Bình thường đứa nào cũng khúm núm trước mặt tôi, bây giờ lại dám đối xử với tôi như vậy. Bình thường khúm núm với cậu là vì dù sao cậu cũng là thiếu gia, là người thừa kế tương lai của tập đoàn Triệu Thị. Không có Triệu lão thái gia cho cậu những thứ này, cậu là cái thá gì? Tên khốn nhà cậu cũng xứng để bọn tôi phải nể mặt sao? Đồ mắt lé khinh người. Sẽ có một ngày tôi trở lại tập đoàn Triệu Thị, tôi sẽ cho các người từng đứa liếm giày cho tôi. Kia chẳng phải là Triệu thiếu của tập đoàn Triệu Thị sao? Thật sự là hắn đấy. Bình thường nhân vật lớn như thế này không dễ thấy. Kiều Kiều, nắm bắt cơ hội. Đây chẳng phải Triệu thiếu sao? Mau đứng dậy. Vợ của tên trai bao, đừng chạm vào tôi.
Triệu thiếu, ngài đang nói gì vậy? Tôi và tên trai bao đó đã ly hôn rồi. Chúng tôi bây giờ không phải vợ chồng. Tôi có thù với hắn. Thù sâu như biển máu. Bất kể bây giờ các người có phải vợ chồng hay không, tất cả các người đều đừng đến gần tôi. Nếu không, tôi sẽ không khách khí với các người đâu. Đợi đã. Có thù, tôi cũng có thù với hắn. Tôn gia chúng tôi chính là bị hắn phong sát. Triệu thiếu, ngài có cần không? Nếu cần, tôi có một kế. Thật hay giả? Đương nhiên là thật. Tôi nằm mơ cũng muốn lấy mạng hắn. Cứ làm theo lời cô nói. Chờ chút. Alo, Ngô Phàm. Tình nhân nhỏ của cậu bây giờ đang ở trong tay tôi. Nếu không muốn cô ta mất mạng thì mang theo Triệu Tư Minh đến nhà kho lớn phía tây thành phố. Dám mang theo thêm một người, tôi sẽ giày vò cô ta đến mất mạng, rồi ném xuống đáy sông. Cậu nói cái gì? Hôm nay tôi sẽ bắt cậu phải trả giá cho tất cả những gì cậu đã làm. Triệu Thông, cậu dám động vào băng thanh, tôi sẽ lấy mạng cậu. Băng thanh đâu? Muốn cứu người thì phải nghe lời tôi. Triệu Thông, cậu rốt cuộc muốn làm gì? Tôi muốn cậu rút khỏi cuộc tranh cử người thừa kế tập đoàn Triệu Thị. Triệu Thông, cậu rốt cuộc muốn làm gì? Tới vừa đúng lúc. Người đâu? Giữ chặt hai người bọn chúng lại cho tôi. Ai dám động? Đây chẳng phải Ngô Phàm của chúng ta, Ngô đại thiếu ra sao? Cậu mà cũng muốn tranh giành vị trí người thừa kế của thủ phủ sao? Cậu, một tên trai bao vùng nông thôn, cậu làm sao mà dám vậy? Tôn Kiều Kiều. Sao lại là cô nữa? Tôi làm gì ở đây? Tôi đương nhiên là đến xem cậu mất mạng như thế nào. Tất cả đều là tại cậu, hại Tôn gia chúng tôi bị phong sát, từ danh gia vọng tộc trở thành trò cười cho cả Hải Thành. Món nợ này tôi vẫn chưa tính với cậu đâu. Băng Thanh, tôi nhớ cậu rất thích tình nhân nhỏ này mà, phải không? Hôm nay tôi sẽ cho cậu xem cô ta bị tôi giày vò đến mất mạng như thế nào. Dừng tay. Người đâu? Bẻ hết 10 móng tay của cô ta cho tôi. Cô dám? Tôi nói cho cô biết, Ngô Nguyệt Khanh đã đến rồi. Cô dám động thủ, Triệu lão gia và Nguyệt Khanh sẽ không tha cho cô đâu. Chỉ là một nhỏ thuộc hạ thôi, cô ta có thể làm gì? Người đâu? Giữ chặt hai người bọn chúng lại cho tôi. Hôm nay ký cũng phải ký, không ký cũng phải ký. Hợp đồng không thể ký, không thể để công ty rơi vào tay loại người này. Cậu đừng hòng. Ông nói vậy đừng có mà hối hận đấy. Bây giờ tôi đếm mỗi một số là sẽ lấy một ngón tay của tiểu mỹ nhân này. Tôi lấy mạng cậu. Cậu dừng tay cho tôi. Dừng tay. Tôi xem hôm nay ai dám động vào Ngô tiên sinh. Cậu dám đối xử với Triệu lão và Ngô tiên sinh như vậy, gọi tôi là Triệu chủ tịch. Ngô Nguyệt Khanh, bây giờ tôi mới là chủ nhân của cô. Cô dám ở đây làm càn với tôi. Cậu thật to gan. Dám bức cung bắt Triệu lão ký giấy thừa kế chức chủ tịch, làm ra loại chuyện đại nghịch bất đạo này. Chỉ là một con thuộc hạ mà thôi. Cô còn dám cùng bọn chúng uy hiếp tôi. Thuộc hạ, hôm nay sẽ cho cậu thấy ai mới là người nhà họ Triệu nuôi mãi không khá lên, dám làm hại Triệu lão và Ngô tiên sinh. Hôm nay chính là ngày giỗ của cậu. Triệu Thông, chỉ với mấy tên mèo quào dưới tay cậu mà cũng dám đấu với tôi. Cô không biết tự lượng sức mình. Nộp mạng đi. Cẩn thận. Ngô Phàm, chán sống rồi hả? Bỏ tay ra sau đầu, không được động đậy. Triệu Thông, cậu bị tình nghi tổ chức bắt cóc người khác với tính chất nghiêm trọng, mưu hại và chiếm đoạt tài sản của người khác. Đi theo chúng tôi một chuyến. Triệu lão, tỉnh rồi sao? Ngô tiên sinh, ngài cuối cùng cũng tỉnh rồi. Lão thái gia nhà chúng tôi vừa rồi còn rất lo lắng cho ngài. Hôm nay trông ngài có vẻ tâm trạng tốt, mặt mày hồng hào, đó là điều đương nhiên. Nhất là thấy cậu không sao, tâm trạng tôi càng tốt hơn. Ngô tiên sinh, hiện tại có 2 tin tốt. Cậu muốn nghe tin nào trước? Cứ nói ra hết đi. Được. Chuyện thứ nhất,
Những chuyện Triệu Thông làm đều đã bị phơi bày ra ánh sáng. Không chỉ bị bắt, mà sự thật về việc cậu cứu cha tôi cũng được tiết lộ. Bây giờ cậu được bình chọn là nhà từ thiện tốt đẹp. Và cũng vì chuyện này, cổ phiếu của công ty chúng ta không ngừng tăng giá. Không chỉ lấy lại được toàn bộ số tiền đã lỗ, mà còn kiếm thêm được một khoản. Thật sao? Hơn nữa, hiện tại tập đoàn Lý Thị muốn hợp tác lâu dài với chúng ta. Gần như sau này, chúng ta sẽ không gặp phải bất kỳ đối thủ cạnh tranh nào nữa. Vậy thì thật tốt quá. Còn chuyện kia là gì? Ngô tiên sinh, nhờ những việc làm của cậu được đánh giá cao, hội đồng cổ đông của công ty chúng ta đã toàn bộ bỏ phiếu cho cậu. Cậu hiện là người có số phiếu cao nhất. Nói cách khác, cậu đã vượt qua bài kiểm tra của hội đồng cổ đông và trở thành người kế nhiệm lão Thái gia. Công ty tôi dày công kinh doanh cả đời, chỉ có giao vào tay cậu, tôi mới yên tâm. Thật sao? Cứ yên tâm, tôi nhất định không phụ lòng mong đợi. Được, đợi khi cậu xuất viện, tôi sẽ đến công ty làm thủ tục để cậu tiếp quản vị trí chủ tịch. Sau này sẽ để Nguyệt Khanh phụ tá cho cậu. Triệu lão, mời mọi người ngồi, tôi đi pha trà cho mọi người. Tiểu Hạ sau này chính là người một nhà, không cần khách sáo. Người một nhà. Tiểu Hạ, đi theo cậu đã lâu như vậy, cùng nhau vào sinh ra tử, cũng nên cho cô gái tốt như vậy một danh phận. Băng Thanh, em có đồng ý lấy anh không? Em đồng ý. Bấy lâu nay khiến em chịu khổ rồi, anh nhất định sẽ bảo vệ em thật tốt. Thế này mới gọi là viên mãn.